chào các bạn nhỏ đã quay trở lại với lớp học toán top Y. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu với nhau về bài học gì nhỉ? Cô sẽ bật mí nhé. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu với nhau về bài học làm tròn số. Vậy thì làm tròn số như thế nào nhỉ? Và để làm gì? Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng với nhau học bài này nhé. Trước khi đi vào bài học thì cô có một câu hỏi như sau. Các con hãy làm tròn các số thập phân 4,3 và 4,9 đến hàng đơn vị đi. Các con nhìn này, trên hình 4 thì ta thấy hai số nguyên 4 và 5 cùng gần với số thập phân 4,3. Nhưng 4 gần với 4,3 hơn là 5. Nên là chúng ta sẽ viết 4,3 xấp xỉ bằng 4. Ký hiệu xấp xỉ này sẽ đọc gần bằng hoặc là xấp xỉ. 5 thì sẽ gần với 4,9 hơn nên là 4. Nên chúng ta sẽ viết 4,9 xấp xỉ với 5 như trên trục số này nhé. Các con lưu ý này, để làm tròn một số thập phân đến hàng đơn vị, ta lấy số nguyên gần với số đó nhất. Để các con hiểu rõ hơn thì cô sẽ lấy ví dụ số 2. Ví dụ số 2, điền số thích hợp và dấu 3 chấm. 6,2 xấp xỉ bằng 3,9 xấp xỉ bằng 16,03 xấp xỉ bằng. Áp dụng quy tắc ở trên thì chúng ta sẽ có đáp án là 6,2 xấp xỉ bằng 6, 3,9 xấp xỉ bằng 4 và 16,03 xấp xỉ bằng 16. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem là làm tròn số đến hàng phần nghìn thì có khác gì không nhé. Các con hãy làm tròn số 0,2874 đến hàng phần nghìn, còn nói là làm tròn số 0,2874 đến chữ số thập phân thứ 3. Các con nhìn này, do 0,287 gần với 0,2874 hơn là 0,288 nên chúng ta sẽ viết là 0,2874 xấp xỉ bằng 0,287. Đây là chúng ta đã làm tròn đến chữ số thập phân thứ 3 nhé. Chúng mình đã vừa tìm hiểu qua một vài ví dụ rồi và ngay bây giờ cô sẽ đưa ra cho các con một số quy ước khi mà chúng ta làm tròn số nhé. Trường hợp 1 là nếu chữ số đầu tiên trong các chữ số bị bỏ đi nhỏ hơn 5 thì ta giữ nguyên bộ phận còn lại. Trong trường hợp số nguyên thì ta thay các chữ số bị bỏ đi bằng các chữ số 0. Ví dụ như là làm tròn số 38,2343 đến chữ số thập phân thứ nhất. Ta nhận thấy số này thì các chữ số thập phân thứ nhất là 2, chữ số đầu tiên bị bỏ đi là 3, nhỏ hơn 5 nên là chúng ta sẽ giữ nguyên bộ phận còn lại nhé. Ta được là 38,2343 xấp xỉ bằng 38,2, nghĩa là chúng ta đã làm tròn đến chữ số thập phân thứ nhất. Tiếp theo là chúng ta sẽ làm tròn số 334 đến hàng chục. Vậy thì 334 sẽ xấp xỉ bằng 330 nhé. Đối với quy tắc số 2 là trường hợp 2, nếu chữ số đầu tiên trong các chữ số bị bỏ đi lớn hơn hoặc bằng 5 thì ta cộng thêm 1 với chữ số cuối cùng của bộ phận còn lại. Trong trường hợp số nguyên thì chúng ta sẽ thay các chữ số bị bỏ đi bằng các chữ số 0, được không nào? Ví dụ nhé, làm tròn số 4,578 đến chữ số thập phân thứ 2. Số này thì các chữ số thập phân thứ 2 là 7, chữ số đầu tiên bị bỏ đi là 8. Số 8 này thì lớn hơn 5 đúng không? Nên là chúng ta sẽ cộng thêm 1 vào 7. Vậy thì chúng ta sẽ được là 4,575 xấp xỉ bằng 4,58, nghĩa là chúng ta đã làm tròn đến chữ số thập phân thứ 2. Tiếp theo là cô sẽ làm tròn số 1479 đến hàng trăm thì làm như thế nào nhỉ? Cũng như ở trên nhé, thì chúng ta sẽ có kết quả là 1479 xấp xỉ bằng 1500, nghĩa là chúng ta đã làm tròn đến hàng trăm rồi. Để các con có thể vận dụng những quy tắc vừa rồi một cách nhuần nhuyễn thì cô sẽ đưa ra một số bài tập như sau. Bài tập đầu tiên là các con hãy làm tròn các số sau đến chữ số thập phân thứ nhất. Đầu tiên là 6,70, 8,45, 2,119, 29,88 và 9,99. Áp dụng những quy tắc ở trên thì bài này rất là đơn giản với các bạn nhỏ nhờ. Chúng ta sẽ có kết quả là 6,70 xấp xỉ bằng 6,7, 8,45 xấp xỉ bằng 8,5, 2,119 xấp xỉ bằng 2,1, 29,88 xấp xỉ bằng 29,9 và 9,99 xấp xỉ bằng 10. Bài tập số 2 là chúng ta sẽ vận dụng những quy tắc về cách làm tròn số để chúng ta có thể tính được bài toán đố sau đây. Các con hãy tính chu vi về diện tích của một mảnh vườn hình chữ nhật có chiều dài là 10,234 m và chiều rộng là 4,7 m, làm tròn đến hàng đơn vị. Chúng ta sẽ có chu vi mảnh vườn là 10,234 cộng 4,7 nhân 2 bằng 29,868 m. Làm tròn đến hàng đơn vị sẽ được là 30 vì chữ số đầu tiên bị bỏ đi là 8. 8 này thì sẽ lớn hơn 5 nhé. Vậy thì chu vi mảnh vườn xấp xỉ bằng 30 m.
Vậy còn diện tích mảnh vườn thì sẽ tính như thế nào nhỉ? Các con sẽ lấy chiều dài nhân với chiều rộng thì chúng ta sẽ được là 48,0. Tiếp theo thì chúng ta sẽ tính diện tích mảnh vườn nhé. Chúng ta sẽ lấy chiều dài nhân chiều rộng là 10,234 nhân 4,7. Chúng ta sẽ làm tròn kết quả đến hàng đơn vị thì sẽ được là xấp xỉ 48 m². Vì chữ số đầu tiên bị bỏ đi là 0 nhỏ hơn 5. Vậy thì diện tích mảnh vườn xấp xỉ là 48 m². Vậy là bài học ngày hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Hẹn gặp lại các bạn nhỏ trong những bài học lần sau. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.